Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Chu Nhất Long, lúc trước quay xong một bộ phim hot thì liền làm ngơ với công ty sản xuất phim, sau đó còn rất huênh hoang cho nên người bên công ty này đều chỉ trích anh ta. Chu Nhất Long xác thật là bị mất một thương vụ tài nguyên chất lượng tốt, nhưng anh không dễ dàng flop như vậy bởi vì bản thân anh không quá lệch theo con đường lưu lượng, chủ yếu vẫn là diễn viên. Gần đây các tài khoản blogger đồng loạt đăng tải hình ảnh tại một sự kiện của Chu Nhất Long, các tài khoản tiếp thị cùng thủy quân ra sức PR, khen ngợi nhan sắc của Chu Nhất Long vẫn còn sức cạnh tranh, dường như toàn mạng đều khen ngợi nhan sắc Chu Nhất Long thiên hạ vô song. Trước đó có một số đại fan thoát trở thành anti khiến tài nguyên của anh ấy bị ảnh hưởng, một số thương hiệu liệt anh ấy vào danh sách nghệ sĩ có độ rủi ro cao, sợ bị ảnh hưởng tới danh tiếng. Sở dĩ Chu Nhất Long duy trì hình tượng độc thân đó là vì điều khoản hợp tác với thương hiệu. Chu Nhất Long có nhân mạch trong Kinh Khuyên. Sau khi danh tiếng của anh ấy bị ảnh hưởng, đoàn đội vẫn tích cực liên hệ phía Kinh Khuyên nhờ giúp đỡ. Tài nguyên bìa tạp chí gốc phim này vốn không tới lượt Chu Nhất Long nhưng Lý Băng Băng đã giúp anh ấy. Chu Nhất Long đã thăng cấp thành đại sứ nhãn hiệu LV. Đài Xoài đang mời anh tham gia đêm giao thừa cuối năm nay. Bộ phim đề tài hồi hộp kịch tính của Lý Dịch Phong đã tìm được nam phụ, đó là Chu Nhất Long. Nhưng đoàn đội Chu Nhất Long vẫn muốn giữ thể diện, khi đàm phán với đoàn làm phim đã dặn dò kỹ càng khi tuyên truyền không nhắc đến nam phụ, càng khiêm tốn càng tốt. Tạp chí gốc phim chính thức công bố 2 trang bìa cho ấn phẩm tạp chí mùa thu đông, Hoa Dung Ngâm, Châu Tấn và Vương Nhất Bác. Nội dung, nàng ca sĩ thanh lịch và chín chắn, đắm chìm trong thế giới âm nhạc của riêng mình, chàng bartender đẹp trai tỏa nắng, có thói quen dõi theo từng đường đi nước bước của cô gái ấy, trong quán bar nhỏ này. Tình cảm của họ như có như không, trải qua tự nhiên như âm nhạc. Khi cơ hội tương lai đến gõ cửa, liệu họ nên lựa chọn như thế nào? Bạn trong gương, Lý Băng Băng và Chu Nhất Long. Nội dung, hai người sẽ hóa thân thành một đôi bạn xa cách 10 năm gặp lại nhau trong một triển lãm nghệ thuật. Lý Băng Băng vào vai cô quản lý xinh đẹp và hào sảng L. Cô tái ngộ với chàng nghệ sĩ Z do Chu Nhất Long đóng trong một triển lãm có tên là Mirror. Thành tích bìa tạp chí gốc phim của Châu Tấn và Vương Nhất Bác ngay sau khi mở bán trang web đã sập. 5 phút phá 30.745 bản, 10 phút phá 100.000 bản, 13 phút phá 150.000 bản, 20 phút phá 200.000 bản. Tổng doanh thu hiện tại là hơn 8 triệu nhân dân tệ và đang tiếp tục tăng. Vương Nhất Bác rất có thể sẽ làm mentor trong show tuyển chọn của Ương Thị. Hiện giờ nhà đối thủ của cậu ấy đang mua bản thảo chê trình độ học vấn của cậu ấy thấp, ngay cả bài thi viết của các thí sinh mà còn không thi qua, không xứng đi làm mentor. Một lưu lượng khác cùng tham gia show này cũng chuẩn bị dùng vấn đề trình độ học vấn để kéo đạp Vương Nhất Bác một đợt. Mới đây cộng đồng mạng thảo luận đến chiêu trò đẩy mạnh tiêu thụ từ một chủ biên của tạp chí Vogue Phim, không những đăng caption kỳ vọng vào lượng tiêu thụ mà còn xuất ra 2 tấm hình. Dân mạng mới nhìn còn tưởng là hình giả do người ta photoshop để kiếm chuyện nói, không ngờ nó thật sự xuất phát từ tạp chí kia. Dân mạng cảm thán giới tạp chí bây giờ vì tiêu thụ mà sử dụng những biện pháp lâu đến ngay cả các đại hoa cũng bị mang ra làm công cụ, bàn đạp để hái tiền. Mặc định tiêu thụ là Chu Nhất Long, không cần ghi chú. Nếu cần tính tiêu thụ Lý Băng Băng, xin ghi chú là Lý Băng Băng. Mặc định tiêu thụ là Vương Nhất Bác, không cần ghi chú. Nếu cần tính tiêu thụ Châu Tấn, xin ghi chú là Châu Tấn. Quan hệ của Châu Tấn và Trần Khôn luôn rất tốt. Trước đây, có lần tâm trạng không tốt, Châu Tấn còn từng cùng Trần Khôn đi lễ chùa bái Phật cho khuây khỏa. Con gái của Đường Yên nhận Lương Triều Vĩ và Lưu Gia Linh làm bố mẹ nuôi. Lúc đầy tháng, Lương Triều Vĩ còn tặng cho con gái Đường Yên một căn nhà. Đường Yên phát cáu lên bởi vì chuyện bộ lễ phục của Bạch Băng bị bóc ra, khiến cho chuyện năm xưa mặc đồ nhái của cô ấy bị đào lại. Trong lòng cô ấy giận dữ không ít, đem món nợ này tính sổ lên người Bạch Băng, tìm cơ hội phục thù. Có một show muốn mời Đường Yên và Dương Mịch cùng tham gia. Đường Yên muốn tham gia để tăng độ phổ biến nhưng không muốn cùng lên show với Dương Mịch. Đường Yên đã lén liên hệ với tổ chương trình để đem Dương Mịch gạt ra. Cô ấy cũng muốn ký với chương trình rồi. Tuy nhiên việc cô ấy nhờ quan hệ đá Dương Mịch đi đã bị đồn ra ngoài. Phim mới của Đường Yên vừa lên sóng, diễn xuất của cô ấy cũng sắp leo hot search rồi. Đoàn đội Đường Yên đang liên hệ để xóa tin tức tiêu cực nhưng đều bị từ chối. Hôm qua drama Yến Vân Đài do Đường Yên và Đậu Kiêu đóng chính đã phát sóng 2 tập đầu tiên trên đài Bắc Kinh. Có một cảnh cưỡi ngựa bị chê bai nhìn quá giả, phong cảnh như là photoshop ghép vào vậy. Vừa mới đây phòng làm việc của Đường Yên vừa đăng một loạt ảnh Đường Yên trên lưng ngựa cùng bài viết là con gái Thảo Nguyên có thể cưỡi ngựa, cũng có những kỹ năng thiết yếu khi té ngựa. Đương nhiên là mấy chuyện này Yến của chúng ta đều biết hết, có lẽ đây là phản hồi của phòng làm việc về việc Đường Yên giả cưỡi ngựa.
Ngày 26 tháng 10, phim Đấu La Đại Lục với cặp đôi Tiêu Chiến Ngô Tuyên Nhi công bố trailer chính thức, hé lộ bối cảnh, kỹ xảo và tạo hình của dàn nhân vật chính trong phim. Ngay lập tức, tác phẩm nhận được vô số sự quan tâm, bình luận từ netizen Trung Quốc, đặc biệt là các fan của nam diễn viên đình đám Tiêu Chiến. Sau khi xem trailer mới nhất, nhiều người hâm mộ cho rằng nhan sắc Đường Tam thậm chí còn nhỉnh hơn cả Di Lăng lão tổ Ngụy Vô Tiện. Vì thời lượng trailer khá ngắn, khán giả chưa thấy cặp đôi chính thể hiện nhiều tình cảm cho nhau. Cả hai chỉ dừng lại ở lần đầu gặp gỡ, cùng với một số khoảnh khắc sát cánh bên nhau để chiến đấu, vượt qua những thử thách khó khăn. Thế nhưng, ở phút cuối của trailer, một lời thoại ngắn đầy bá đạo của Đường Tam đã lập tức khiến cộng đồng mạng phát cuồng. Nhân vật chính gầm lên giận dữ khi người mình yêu lâm vào nguy hiểm: nếu ngươi muốn giết nàng ấy, trước tiên hãy bước qua xác ta.